Where? Ô lòng với nhau. Ô lòng được lại cái đây có cong coi thì mềm này nữa anh tê chị cột chi dương mình cũng không ở đây rồi cột chi dương bạn biên bèn bèn nó cái đầu chỉ có riêng như thế này ôi ôi đây đó ôi ôi ba à văn tự nhiên à văn tự nhiên đặt xong ngoài không